Chào các bạn, chào mừng các bạn đến với căn bếp của Suki. Hôm nay mình chia sẻ với các bạn cách làm món kẹo nougat, kẹo sữa hạt hay có cái tên rất hay là kẹo hạnh phúc. Thành phẩm kẹo mà mình thích nhất là nó sẽ phải đứng nhưng mà vẫn giữ được độ mềm dẻo, không quá cứng và cũng không bị chảy. Khi ăn thì nó sẽ không ngọt gắt và không bị dính răng. Mình có làm 2 vị, thứ nhất là kẹo sữa màu trắng với các loại hạt, đúng là kẹo sữa hạt luôn. Thứ hai là màu hồng, cũng là kẹo sữa nhưng thành phần nó có hạnh nhân và bánh quy xốp. Thành phẩm ra cũng rất là ngon, bánh quy xốp kết hợp với kẹo rất là hợp luôn. Có thể mình còn thích hơn kẹo sữa hạt thông thường một chút nữa. Giờ mình sẽ bắt tay vào làm luôn và chia sẻ với các bạn một vài kinh nghiệm của mình trong quá trình làm nhé. Đầu tiên là về nguyên liệu. Các công thức làm kẹo nougat của Tây thì người ta hay làm từ lòng trắng trứng và đường. Tuy nhiên thì cách đó mình thấy cho ra thành phẩm khá là ngọt, mà tỷ lệ thành công cũng không cao nếu mà mọi người không có nhiệt kế để làm kẹo. Vì vậy mình chỉ chia sẻ cho các bạn cách làm kẹo đơn giản mà mọi người vẫn quen. Đó là gồm có 3 nguyên liệu: bơ, kẹo marshmallow và sữa bột. Bơ trong công thức thì mình dùng bơ nhạt, tốt nhất là bơ từ sữa để thành phẩm ra được ngon nhất. Kẹo marshmallow là loại kẹo mềm mà mọi người có thể mua ở siêu thị. Đa số là kẹo sẽ có màu trắng, nhưng mà nó cũng có thể pha các loại màu khác. Để làm kẹo trắng vị sữa hoặc pha các hương vị khác, ví dụ như là bột trà xanh, cacao, thì mình nên dùng kẹo marshmallow màu trắng nhé. Để thành phẩm kẹo ngon và tan chảy tốt thì mọi người chú ý xem hạn sử dụng của gói kẹo, vì kẹo này để lâu nó sẽ bị khô đi và tan chảy kém hơn. Về sữa bột thì mình dùng sữa bột nguyên chất, không đường. Đây là loại mà mình dùng, nó là sữa bột tách kem. Sữa bột các bạn dùng có thể có nhiều loại, từ sữa bột nguyên kem, sữa bột tách kem hay sữa bột tách một nửa kem. Hoặc là có thể pha thêm hương liệu gì đó nữa thì mình sẽ cần điều chỉnh lượng bột sữa trong quá trình làm. Vai trò của từng nguyên liệu như sau. Bơ thì giúp cho kẹo marshmallow tan chảy tốt hơn và cũng giúp cho kẹo của mình được mềm và béo, thơm vị sữa. Kẹo marshmallow thì mang đến độ ngọt và kết cấu dẻo dai cho kẹo, nó cũng là phần kết dính chính trong công thức. Cuối cùng là sữa bột, ngoài thêm hương vị sữa cho kẹo thì nó còn giúp kẹo định hình. Nhiều sữa bột quá thì kẹo sẽ bị cứng, còn ít sữa bột quá thì kẹo sẽ bị mềm, không thành hình. Các thành phần khác thêm vào kẹo thì mình sẽ có các loại hạt, trái cây khô và bánh quy. Tỷ lệ mình sẽ chia sẻ tiếp theo sau đây. Trong quá trình làm, chỉ có một lưu ý nho nhỏ là nếu muốn giảm đường nhiều nhất có thể thì các bạn không nên dùng các loại hoa quả hay mứt lượng đường nhiều. Ví dụ như mình sẽ thích dùng mơ hơn là nho khô vì nó ít ngọt hơn. Bánh quy mình cũng nên dùng loại bánh quy ít ngọt, hoặc thậm chí là bánh quy hơi mặn mặn một chút. Giờ mình sẽ làm phần kẹo màu trắng. Trước khi đun kẹo thì mình cần chuẩn bị tất cả các nguyên liệu và dụng cụ sẵn sàng. Các loại hạt, nếu mà hạt sống thì mình sẽ đem nướng sơ qua trong lò nướng ở khoảng 160 độ trong 5 đến 8 phút. Hoặc với những bạn không có lò nướng thì mình sẽ cho lên chảo rang. Sau đó mình sẽ để nguội. Mơ khô thì mình có thể cắt sơ thành miếng nhỏ hơn tùy theo sở thích. Sữa bột của mình hạt cũng tương đối to nên mình có xay cho nó mịn hơn. Cái này là tùy loại sữa mình dùng thôi nhé. Kẹo marshmallow nếu mà hơi lớn thì mình có thể cắt cho nó nhỏ bớt, sẽ dễ tan hơn. Việc này sẽ có ích nếu mà bạn làm với nguyên liệu ít. Mình sẽ không phải đun quá lâu làm kẹo bị cứng hay bị cháy nhé. Để làm kẹo thì mình sẽ đun chảy bơ ở lửa trung bình nhỏ. Sau đó mình sẽ cho kẹo vào, để lửa nhỏ. Vừa đun vừa đảo đều. Với món kẹo này thì mục tiêu mình cần làm là đun chảy bơ và kẹo cho nó hòa quyện vào với nhau. Mình không cần sên. Vậy nên trong cả quá trình làm mình nên để lửa nhỏ và chỉ đun vừa đủ cho đến khi hai nguyên liệu vừa hòa quyện là được.
Mọi người thấy khi bơ và kẹo đã tan và hòa quyện thì mình sẽ cho từ từ sữa bột vào. Bếp mình vẫn để lửa nhỏ. Như mình đã nói từ đầu là sữa bột cho cuối sẽ góp phần quyết định độ cứng của kẹo. Mình cho vừa đủ thì kẹo sẽ không bị chảy cũng không bị cứng. Sữa bột các hãng khác nhau thì nó có thể ra thành phẩm kẹo khác nhau một chút. Vì thế lượng sữa bột thêm vào thì mình cũng cần thay đổi cho phù hợp. Thí dụ như các bạn làm lần đầu thì có thể cho từ từ sữa bột vào để canh. Như mình thì với công thức như vậy mình dùng 50g sữa bột bằng với lượng bơ. Hỗn hợp lúc sau sẽ không đặc sệt lại mà vẫn có độ chảy. Khi để nguội thì nó sẽ chắc hơn nhé. Sau đó mình tắt bếp và cho phần hạt vào, trộn đều. Để đổ kẹo thì mình thấy nếu có khuôn kẹo nougat thì các bạn có thể dùng. Kẹo khi còn nóng thì nó sẽ khá là dính, khi nguội bớt và còn ấm ấm thì nó sẽ bớt dính đi. Còn khi nguội hoàn toàn thì nó sẽ không bị dính nữa. Với những bạn nào không có khuôn và như mình thì mình cũng không có khuôn thì mình sẽ đổ kẹo ra một cái ni lông, nắn kẹo thành hình chữ nhật trước. Sau đó khi kẹo nguội bớt nhưng mà nó vẫn còn hơi ấm ấm, lúc này thì nó đỡ dính hơn nhiều thì mình gỡ kẹo ra và cán trong miếng giấy nến. Nếu bạn nào có cách nào hay hơn thì có thể bình luận phía dưới nhé. Vậy là đã xong, mình để cho nó nguội hẳn. Với kẹo màu hồng, với bánh quy và hạnh nhân thì công thức như sau. Mình cũng làm tương tự. Đây là loại bánh quy mặn mà mình dùng. Nó cũng không phải loại mặn đâu nhưng mà nó được cái là không có vị ngọt. Mình sẽ bẻ cho nó nhỏ tương đối. Phần kẹo marshmallow hồng mình cũng đã cắt nhỏ. Hạnh nhân mình cũng nướng qua và để nguội. Giờ mình sẽ đun kẹo. Mình dùng luôn miếng giấy nến cán lúc trước để cho kẹo có kích cỡ bằng nhau.
Vậy là xong, mình cũng sẽ để nguội hoàn toàn. Mình để kẹo nguội ở nhiệt độ phòng thôi, chỗ mình ở trong phòng sẽ khoảng 20 độ. Nếu các bạn ở nơi thời tiết nóng và muốn kẹo đông nhanh hơn thì mình có thể để trong tủ lạnh. Sau khi kẹo đã nguội thì mình sẽ cắt kẹo thành các miếng tùy thích. Mình cắt theo kiểu ấn xuống dứt khoát chứ không cưa để kẹo được đều nhé. Để bảo quản tốt thì mình nên gói từng chiếc kẹo riêng rẽ như thế này để kẹo không bị biến dạng. Cái này ở Việt Nam mình nghĩ là mọi người sẽ kiếm được nhiều bao gói kẹo rất là đẹp để bày trong các dịp Giáng sinh và Tết sắp tới. Kẹo nougat này mình để nhiệt độ phòng, khí hậu mát có thể lên đến cả vài tuần hoặc 1 tháng. Thời tiết nóng quá thì các bạn cũng có thể để trong tủ lạnh. Vậy là hôm nay mình đã chia sẻ cho các bạn tất tần tật những kinh nghiệm làm kẹo nougat đơn giản và rất là ngon. Nếu các bạn thích video này thì hãy like và đăng ký kênh của mình nhé. Ấn vào nút chuông nho nhỏ bên cạnh để không bỏ lỡ các video tiếp theo trên kênh của mình. Hẹn các bạn trong video tới.